Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Thạch Hạo cùng Hồng Hoàng tới vườn thuốc, tại đây Thạch Hạo đã phát hiện ra Hư Thiên Thần Đằng, một gốc dược liệu quý. Sang tập 161 lần này, mở đầu tập phim, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh Thạch Hạo cùng Hồng Hoàng xuất hiện tại một vườn thuốc. Rất nhanh, trên tay Thạch Hạo, đả thần thạch trong trạng thái ngắp ngắn ngắp dài đã xuất hiện. Thế nhưng, Thạch Hạo mặc kệ nó, cầm nó tung lên vài vòng giống như viên đá. Sau đó, nam nhân kia liền ném thẳng đả thần thạch về phía trận pháp. Lúc này, đả thần thạch tựa như tên bắn, trên người tỏa ra lôi điện, nó liền xuyên qua lớp màn chắn bên ngoài, phá hủy trận pháp bảo vệ. Thế nhưng, cũng vì sự đau đớn khi va chạm mà đả thần thạch khóc lóc, trên miệng liên tục gào thét kêu la thảm thiết. Tuy nhiên, sau khi kêu la một hồi, nghe được lời dụ dỗ của Thạch Hạo, nó vẫn ngoan ngoãn làm tiếp công việc của mình. Rất nhanh, đả thần thạch đã liền đi vào bên trong trung tâm trận pháp. Thế nhưng, nó vừa vào, từ trên trời cao, lôi điện lại bất chợt đánh xuống. Thấy vậy, đả thần thạch lại gào mồm, thân thể không ngừng di động. Sau một hồi, thanh âm nó vang lên nói: "Coi như xong, rốt cuộc cũng làm tan rã trận văn, hẳn có thể đi vào rồi." Nghe thế, lấy một luồng ánh sáng bao phủ cơ thể, Thạch Hạo lập tức đi vào. Rất nhanh, bước vào trung tâm trận pháp, tia điện bên ngoài đã liền đánh xuống. Thế nhưng, có màn chắn bảo vệ, Thạch Hạo cũng không sao. Còn đả thần thạch, chỉ trong tích tắc, nó gầm lên, lôi điện bao phủ quanh cơ thể, một hơi liền mạnh mẽ phá tan hoàn toàn trận pháp, tia điện màu đỏ bên ngoài theo đó cũng tan biến. Thế nhưng, đúng vào lúc này, bên ngoài xuất hiện một tên sâu đại, thanh âm vang lên nói: "Phá giải được trận pháp, các ngươi có thể đi rồi." Dứt lời, công kích liền phóng tới, tuy nhiên khi va chạm vào lớp màn chắn bên ngoài cơ thể Thạch Hạo, nó đã liền tiêu biến. Thấy thế, Thạch Hạo bất ngờ, ánh mắt nhìn chằm chằm vào tên kia. Sau đó, hai người bắt đầu trải qua một hồi võ mồm vô cùng kịch liệt. Cuối cùng, tên kia là người động thủ trước. Trên người hắn ta, một luồng phù văn bất chợt bạo phát, sau đó bao phủ quanh thân thể của mình, ánh mắt sắc bén nhìn chằm chằm vào Thạch Hạo. Ở phía dưới, đối diện với tên kia, Thạch Hạo vô cùng tức giận. Theo lời Hỏa Hoàng, tên này là Lạc Đạo, hắn tới từ Xích Châu. Theo lời nói Hỏa Hoàng chấm dứt, thần lực quanh người Lạc Đạo ở trên không trung rất nhanh đã tỏa ra bao phủ lấy nơi này. Lôi điện bạo phát, thanh tước cốt kiếm trên tay Lạc Đạo rất nhanh đã phóng ra, lao thẳng về phía Thạch Hạo cùng Hỏa Hoàng. Trong khoảnh khắc đó, khi kiếm khí lao tới người, Thạch Hạo vẫn bình chân như vậy, thần lực tỏa ra, anh ấy liền dùng quyền phá tan kiếm khí. Sau đó, anh ấy liền nói Hỏa Hoàng lùi lại, thấy Thạch Hạo đơn giản phá đi công kích của mình, Lạc Đạo nổi giận, trên tay lôi điện một lần nữa ngưng tụ. Chỉ trong tích tắc, vung cốt kiếm trong tay, hắn ta liền lao tới đập thẳng xuống đầu Thạch Hạo. Trong khoảnh khắc đó, Thạch Hạo không thèm tránh né. Nhất thời, màu vàng trên người đột nhiên lóe sáng, Thạch Hạo dùng nhục thân mạnh mẽ của mình ngạnh kháng một đòn của tên kia. Thế nhưng phía sau Lạc Đạo, bất ngờ lại xuất hiện thêm một tên nữa, thân thể bay lên không trung, một luồng lôi điện màu đỏ trên người bạo phát. Ở gần Thạch Hạo, cái tên Lạc Đạo thấy nhục thân của đối thủ mạnh mẽ như vậy thì bất ngờ, phía đối diện đáp lại hắn, Thạch Hạo chỉ khẽ nhếch miệng. Khoảnh khắc này đây, trên trời cao, tên tóc đỏ sau một đoạn thời gian rốt cuộc cũng ngưng tụ ra một luồng năng lượng mạnh mẽ. Còn Thạch Hạo, hai tay vung ra, thần thực kinh người bạo phát, anh ấy liền dùng kinh khí đánh bay đối thủ ra xa. Thế nhưng, giữa không trung nơi có mặt trời đỏ như máu, cái tên tóc đỏ kia thần lực đã tỏa ra bao phủ khắp nơi này. Thấy vậy, Thạch Hạo bàn tay khẽ động, nhất thời, một luồng ánh vàng đã liền phóng ra, đánh thẳng lên không trung. Phía đối diện, tên tóc đỏ cũng lập tức đón đỡ, trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ bất chợt ầm ầm bạo phát, tỏa ra kinh khí kinh người. Thấy thế, hai tên kia cũng phải sợ hãi, không ngờ thần lực của Thạch Hạo lại mạnh mẽ như thế. Tuy nhiên, hai tên kia vẫn chưa dừng lại. Ngay lập tức, Lạc Đạo phù văn huyễn hóa, xung quanh cơ thể hắn, hư ảnh cốt kiếm liền hiện ra, chỉ trong tích tắc, hàng trăm cây kiếm đã xuất hiện. Thấy đối thủ như vậy, sau lưng Thạch Hạo, động thiên màu vàng cũng phát sáng, thần lực kinh người tỏa ra uy áp khủng bố hướng về phía đối thủ. Thế nhưng không chỉ có Lạc Đạo, cái tên tóc đỏ kia rất nhanh cũng hành động. Trên người hắn ta, một cây kiếm bùng phát ánh lửa đỏ rực cũng xuất hiện. Nhất thời, nơi đây tựa như biến thành một màn biển lửa nóng rực, màu đỏ không ngừng đi vào bên trong thanh kiếm. Ánh mắt của Thạch Hạo biến lạnh, không còn quan sát thanh kiếm này nữa mà bắt đầu bùng phát thần uy, một đòn mạnh mẽ phóng ra. Trong khoảnh khắc ba đòn công kích đánh vào nhau, một vụ nổ chấn động nơi đây nhất thời bạo phát, mặt đất tựa như rung chuyển. Sau đó, hai tên kia bị đánh bay. Thấy vậy, bọn chúng sợ hãi liền phóng người đi bỏ chạy. Đáng tiếc, Thạch Hạo rất nhanh đã truy đuổi. Liệu rằng kết cục của hai tên này sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!